在联盟危急关头，萧炎带领青陨阁盟友经验，萧炎惹怒了风雷阁和黄泉阁两大势力臣，最终令其惨败，狠狠打脸了血河尊者，令魂殿联军败退。 Lúc này, vừa nhìn thấy cái tên phá tan công kích của mình, Tiêu Viêm lạnh lùng hỏi, Phó điện chủ cuối cùng cũng lòi mặt ra rồi sao? Tiêu Viêm, ngươi đang ép hồn điện bọn ta cho ngươi nhặt xác cha ngươi đấy. Ta cũng đã nói, đưa phụ thân ta ra làm bình phong chính là sai lầm của các ngươi mà, ta sẽ giao đà xá cổ đế ngọc cho cổ tộc. Không cần, có lẽ ngươi không có cơ hội đó đâu, hiện tại ta sẽ đích thân mang ngươi về hồn tộc để cha con ngươi đoàn tụ. Nghe vậy, Tiêu Viêm không đáp, tay áo vung lên, một đoàn lửa bắn về phía cái hố sâu kia, hiển nhiên hắn tính giải quyết Đại Thiên Tôn ở bên dưới trước. Thấy vậy, tên phó điện chủ kia chỉ búng nhẹ tay, hắc khí cuồn cuộn bắn ra hóa thành một con hắc long cắn nuốt đoàn lửa đó. Làm xong, cánh tay còn lại liền chộp tới Tiêu Viêm, hắc vụ từ 5 ngón tay ùn ùn bạo phát, hóa thành 5 sợi xích khổng lồ, dữ dội lao về phía Tiêu Viêm. Đồng thời, trên miệng quát, đừng tưởng rằng đột phá tới nhị tinh đấu thánh là có thể kiêu ngạo, trong mắt bổn tọa, ngươi không đáng một xu. Thế nhưng, khi thanh âm hắn vừa dứt, Tiêu Viêm đã liền ra tay hạ sát tên Đại Thiên Tôn, một chảo đánh về phía hố sâu ở bên dưới. Thấy vậy, tên phó điện chủ ra tay, xiềng xích màu đen liền vờn xung quanh Tiêu Viêm, rồi đột nhiên co rút lại rất nhanh. Khi đám xích sắp quấn chặt lấy thân hình Tiêu Viêm thì không gian đột nhiên chấn động kịch liệt, kình phong liền phá tan xiềng xích. Sau đó từ trong hư không, bóng dáng của Tử Nghiên từ từ bước ra quát, trong mắt bổn hoàng, ngươi cũng không đáng nhắc tới. Ngươi là ai? Đây là việc của hồn điện, người ngoài không nên nhúng tay vào, kẻo lại dẫn lửa thiêu thân. Hồn điện giỏi lắm sao? Tiêu Viêm nói hôm nay sẽ huyết tẩy nơi này, ngươi cứ trốn ở trong đó không phải tốt hơn sao? Muốn lấy mạng bổn tọa thì cũng phải xem ngươi có bổn sự đó không. Lời nàng vừa dứt, Tiêu Viêm cũng hành động, chớp mắt anh ấy đã dùng dị hỏa như một bàn tay nắm lấy cơ thể Đại Thiên Tôn. Sau đó, Tiêu Viêm liền bóp nát, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, thân thể Đại Thiên Tôn nổ tung mà không thể giãy giụa được nữa. Thân thể của Đại Thiên Tôn vừa mới nổ tung thì bất ngờ, linh hồn của hắn rất nhanh bay về phía phó điện chủ. Nhìn thấy linh hồn Đại Thiên Tôn muốn chạy trốn, Tiêu Viêm lập tức dùng hỏa diễm như một tấm lưới nhốt hắn lại. Chứng kiến chuyện này, sắc mặt phó điện chủ trầm xuống, bàn tay vừa nhấc, hắc khí từ trong tay áo ùn ùn kéo ra lao về phía Tiêu Viêm. Thời điểm phó điện chủ vừa ra tay thì Tử Nghiên cũng động, một đạo thủ ấn kỳ dị phóng ra, chớp mắt đã thu lấy toàn bộ hắc khí. Nhìn thấy Tử Nghiên xuất ra Hoàng Kim Cự Long, phó điện chủ kinh hãi quát, Thái Hư Cổ Long Hoàng sao? Khi Tử Nghiên ngăn cản phó điện chủ thì lưới lửa của Tiêu Viêm cũng đã bắt được linh hồn của Đại Thiên Tôn. Không chậm trễ, anh ấy liền tóm lấy linh hồn của hắn rồi cho vào một chiếc bình, rồi mau chóng cất nó đi. Trơ mắt nhìn Đại Thiên Tôn bị Tiêu Viêm phong ấn, phó điện chủ tức giận nói, không ngờ nay cả Thái Hư Cổ Long mà ngươi cũng có thể mời. Chỉ có điều, hồn điện, bọn ta không phải là nơi mà bọn tiểu bối, các ngươi nói huyết tẩy là huyết tẩy được. Khu vực này đã bị ta sử dụng bí pháp để che lấp, cho dù ngươi có sử dụng ngọc giản, cũng không có cách nào gọi được viện quân đến đây đâu. Hồn điện truy sát hai sư đồ bọn ta nhiều năm như vậy, hiện tại cũng đến lúc trả lại rồi. Ngươi yên tâm, Thiên Địa Nhân Tam Điện, ta sẽ tiêu diệt từng cái một. Mấy năm nay, ngươi đã đủ lông đủ cánh, chỉ có điều, ngươi cũng đừng đắc ý quá sớm. Sức mạnh của hồn tộc đã vượt xa khỏi tưởng tượng của các ngươi rồi, mà khi đó chính là thời điểm hoàn toàn diệt vong của Tiêu gia và Thiên Phủ Liên minh. Phó điện chủ cười nhẹ, đồng thời thân thể đột nhiên nổ mạnh, tỏa ra hắc vụ tràn ngập phá vỡ cấm chế, tạo thành một thông đạo không gian. Sau đó, hắn liền di động thân hình, nhanh chóng bay vào trong thông đạo, rồi biến mất không thấy gì nữa. Giật mình, Tiêu Viêm nhìn về hướng phó điện, chủ hồn điện chạy trốn lẩm bẩm, tên này chạy cũng nhanh đấy chứ. Mặc dù đánh bại hắn ta không khó, nhưng nếu hắn liều mạng chạy trốn, ta cũng không thể ngăn cản. Quên đi, chạy rồi thì thôi, sớm muộn gì hồn điện cũng đoán ra việc ở đây là do chúng ta làm. Xử lý đám người còn lại thôi, không để lọt tên nào, để mắt tới Cốt U lão quỷ, đừng để hắn chạy thoát. Dứt lời, Tiêu Viêm một mình lao lên, anh ấy bắt đầu cuộc huyết tẩy hồn điện một cách man dợ nhất. Tiếp theo, Tiêu Viêm rút huyền trọng xích, tung ra một nhát chém tàn bạo, tạo thành con rồng lửa dài trăm trượng, bổ đôi tòa kiến trúc, bên trong lộ ra hàng vạn sợi xích đen kịt đang trói buộc những linh hồn yếu ớt. Trước cảnh tượng đau lòng này, Tiêu Viêm liền phẩy tay đánh tan xiềng xích và nói, đi thôi, đừng để cho hồn điện bắt được. Hành động của Tiêu Viêm vừa kết thúc, hàng vạn linh hồn bay ra liền quy lạy tạ ơn, rồi đồng loạt lao ra khỏi không gian bình chướng để tìm về tự do. Tuy nhiên, khi định rời đi, Tiêu Viêm chợt cảm nhận được một luồng dao động kỳ lạ dưới đống đổ nát. Tiếp theo, Tiêu Viêm dùng kình phong hất văng những cột đá khổng lồ, đào sâu xuống đất và phát hiện một đoàn ánh sáng trong suốt, tinh khiết bị xích chặt, đó chính là linh hồn bản nguyên, thứ được ngưng tụ từ sinh mạng của cả trăm vạn người. Dược lão sau khi cùng Tử Nghiên tiêu diệt Cốt U lão quỷ cũng đã hạ cánh xuống cạnh học trò, chứng kiến thứ ánh sáng tinh thuần nhưng đầy oán khí ấy, ông căm phẫn thốt lên. Nhiều linh hồn bản nguyên nhiều như vậy, ít nhất đã được ngưng tụ từ cả trăm vạn linh hồn, hồn điện quả nhiên là tai họa của toàn đại lục. Nghe vậy, Tiêu Viêm thắc mắc về mục đích của hồn điện khi thu thập thứ này, thấy thế, Dược lão trầm ngâm giải thích nói: hấp thu linh hồn bản nguyên có thể tăng lên lực lượng linh hồn, nếu có số lượng lớn linh hồn bản nguyên, hơn nữa có cơ duyên xảo hợp, vậy thì linh hồn có thể tiến vào đế cảnh trong truyền thuyết. Dứt lời, Dược lão liền nảy ra suy đoán hồn tộc đang âm mưu một kế hoạch vô cùng lớn liên quan đến việc đạt tới đế cảnh. Sau một hồi cân nhắc về giá trị cực lớn của khối linh hồn bản nguyên đối với việc tu luyện và tranh đoạt Tịnh Liên yêu hỏa sắp tới,
Bởi vậy, Dược lão mới nhìn Tiêu Viêm nói, đây là thứ tạo thành từ việc đoạt mạng người khác mà có, vốn không nên tồn tại trong thế gian, nhưng nếu đã có thì tự nhiên không thể vứt bỏ, còn hấp thu nó đi. Nghe thế, Tiêu Viêm gật đầu, anh ấy cũng không phải kẻ cứng nhắc. Tiếp theo, Tiêu Viêm tiến lại gần, vung tay phá vỡ những sợi xích cuối cùng và đặt tay lên đoàn ánh sáng, nhẹ giọng nói, mối hận của các ngươi, ta sẽ báo. Ngay khi lời nói thốt ra, những cảm xúc tiêu cực, oán hận tích tụ trong khối bản nguyên bỗng chốc tan biến, nhường chỗ cho những tia sáng dịu nhẹ như một sự gửi gắm cuối cùng của những linh hồn đã khuất dành cho người sẽ thay họ đòi lại công lý. Dứt lời, Tiêu Viêm hít sâu một hơi rồi thu vật quý vào nạp giới, nhìn quanh cảnh đổ nát của nhân điện, nơi giờ đây chỉ còn là một vùng đất chôn thây ngập tràn huyết sắc. Tiêu Viêm nhìn qua xung quanh một lượt, không muốn nán lại nơi tử khí này thêm nữa, anh ấy cùng nhóm Dược lão nhanh chóng rời đi. 10 phút sau khi họ biến mất, không gian dao động dữ dội, phó điện chủ hồn điện hiện thân trở lại. Nhìn thấy công sức trăm năm thu thập linh hồn tan thành mây khói, y vừa phẫn nộ vừa sợ hãi trước sự trừng phạt của tộc nhân. Chúng ta vất vả mãi trăm năm mới thu thập được ngần này linh hồn, vậy mà lại bị bọn chúng mang đi. Chuyện này mà truyền về tộc thì cho dù là ta, chắc chắn cũng sẽ bị trừng phạt. Nói rồi, y đau đớn nhận ra kẻ mà hồn điện từng coi là kiến hôi năm nào nay đã trở thành đại địch không thể lay chuyển. Với hy vọng lấy công chuộc tội, y nghiến răng trông chờ vào kỳ hạn 2 tháng nữa khi Tịnh Liên yêu hỏa xuất thế. Bất giác hắn gằn giọng nói, lần tranh đoạt trước thất bại đã khiến kế hoạch của hồn tộc bị trì hoãn. Lần này chúng ta nhất định phải giành được nó. Ngươi hủy phân điện của chúng ta sẽ hủy thiên phủ liên minh của ngươi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, trở về tinh giới, Tiêu Viêm quyết định dành thời gian để đột phá cảnh giới linh hồn. Tại một đỉnh núi mây mù bao phủ, anh ngồi xếp bằng trước đoàn ánh sáng linh hồn bán kính nửa trượng. Đầu tiên, anh ấy kiểm tra lại thực lực bản thân sau khi luyện hóa hải tâm diễm. Dù công pháp phần quyết đã tiến cấp lên thiên giai cấp thấp, nhưng thực lực vẫn chưa chạm tới nhị tinh đấu thánh trung kỳ. Tuy nhiên, mục tiêu chính lúc này là thiên cảnh đại viên mãn. Tiêu Viêm bắt đầu quá trình tinh lọc đầy cẩn trọng, anh phun ra ngọn lửa lam nhạt bao bọc lấy đoàn linh hồn. Dưới sức nóng của dị hỏa, những luồng khí đen mờ nhạt vốn là ý niệm hiểm độc do cường giả hồn điện cài cắm bắt đầu bị đẩy ra ngoài. Tiêu Viêm nhíu mày lẩm bẩm, đám người hồn điện quả nhiên âm tàn độc ác. Nói rồi sau nửa giờ nỗ lực đốt cháy tạp chất, đoàn linh hồn giờ đây trong suốt như pha lê, thuần khiết vô ngần. Tiêu Viêm lập tức kết thủ ấn, xuất ra linh hồn thể từ mi tâm. Linh hồn thể của anh ngồi đối diện với khối bản nguyên, bắt đầu thi triển lực hấp thu mạnh mẽ. Quá trình luyện hóa diễn ra trong sự tĩnh lặng nhưng đầy uy lực. Khi Tiêu Viêm hấp thụ, linh hồn hắn tăng trưởng với tốc độ đáng kinh ngạc, tạo ra những gợn sóng vô hình khuếch tán ra xung quanh. Trong phạm vi nghìn trượng, vạn vật rơi vào tĩnh lặng tuyệt đối, từ cỏ cây đến những loài ma thú hung dữ nhất đều cảm thấy một áp lực linh hồn đè nặng, khiến chúng phải run rẩy quỳ rạp xuống đất, không dám phát ra bất kỳ tiếng động nào. Động tĩnh quá lớn từ đỉnh núi đã thu hút sự chú ý của các cường giả tinh vẫn các. Trên bầu trời, Dược lão cùng các vị trưởng lão đan tháp cũng hiện thân, ánh mắt đầy vẻ nghiêm trọng và thán phục nhìn về phía ngọn núi mây mù. Trong khi Tiêu Viêm vẫn đang chìm sâu vào quá trình lột xác linh hồn, nỗi lo lắng về thời điểm Tịnh Liên yêu hỏa hàng thế đang cận kề bắt đầu hiện rõ trên gương mặt của những người đứng hộ pháp bên ngoài. Không ai biết lần tu luyện này sẽ kéo dài bao lâu, nhưng tất cả đều hiểu rằng một khi Tiêu Viêm mở mắt, một vị cường giả với linh hồn thiên cảnh đại viên mãn sẽ thực sự giáng lâm. Đến đây thì hết tập 187, tập 188 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!